Chiếc lò vi sóng thực sự là một phát minh vĩ đại. Bạn cho một đĩa thức ăn nguội lạnh vào trong, đóng cửa lại, bấm nút, lò chỉ quay đều và kêu rè rè, hoàn toàn không có ngọn lửa nào đỏ rực, cũng không có thanh kim loại nào nóng bỏng. Vậy mà chỉ 1 phút sau, tiếng tinh vang lên, đĩa thức ăn của bạn đã nóng hổi và bốc khói. Làm thế nào mà nó thực hiện được điều trên? Lò vi sóng có ảnh hưởng gì đến sức khỏe của chúng ta hay không? Hay là đâu là những hiểu lầm phổ biến về lò vi sóng? Chào mừng đến với câu chuyện này. Hãy nhìn vào bên trong chiếc lò vi sóng. Bên hông hoặc trên trần lò thường có một tấm chắn nhỏ. Phía sau tấm chắn đó là một bộ phận rất đặc biệt. Người ta gọi nó là ống sinh sóng. Ống này có nhiệm vụ gì? Nó giống như một trạm phát thanh thu nhỏ vậy. Khi bạn cắm điện và bật lò, dòng điện sẽ chạy vào ống này. Ống sẽ biến điện năng thành một loại sóng vô hình. Loại sóng này có tên là sóng vi-ba. Sóng vi-ba thì không có gì đáng sợ cả. Nó rất giống với sóng đài radio bạn hay nghe. Nó cũng giống với sóng wifi mà điện thoại bạn đang dùng để lướt mạng. Chỉ khác là sóng vi-ba trong lò có tần số mạnh hơn một chút. Sóng vi-ba không màu, không mùi, không nhìn thấy được. Khi sinh ra, chúng sẽ phóng thẳng vào khoang lò. Khoang lò được làm bằng kim loại. Sóng vi-ba đập vào vách kim loại thì bị dội lại. Chúng cứ nảy bật qua bật lại liên tục ở trong lò. Nhờ vậy, sóng sẽ bao trùm lấy toàn bộ đĩa thức ăn của bạn từ mọi phía. Nhưng sóng thì liên quan gì đến việc thức ăn nóng lên? Bây giờ chúng ta hãy nói về nước. Hầu như món ăn nào cũng có nước ở bên trong. Cơm có nước, rau có nước, thịt cá cũng có nước. Ngay cả một mẩu bánh mì trông có vẻ khô ráo cũng giấu một chút nước ở trong đó. Nước được tạo ra từ những hạt cực kỳ nhỏ bé, gọi là phân tử nước. Hãy hình dung mỗi hạt nước nhỏ xíu này giống như một thanh nam châm tí hon. Nam châm thì có 2 đầu phải không nào? Một đầu hút và một đầu đẩy. Hay nói cách khác là một đầu âm và một đầu dương. Hạt nước cũng y hệt như vậy. Nó có một đầu mang điện tích dương, đầu kia mang điện tích âm. Bình thường, những thanh nam châm nước trong ngoặc kắp này nằm lộn xộn trong thức ăn. Chúng nằm yên hoặc di chuyển rất chậm chạp. Thức ăn lúc này đang nguội lạnh. Bây giờ điều kỳ diệu bắt đầu xảy ra khi sóng vi-ba xuất hiện. Sóng vi-ba thực chất là một luồng từ trường. Đặc biệt hơn, từ trường này thay đổi hướng liên tục. Nó lật từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, từ trái qua phải. Nó thay đổi chiều cực kỳ nhanh. Nhanh đến mức nào ư? Khoảng 2,45 tỷ lần trong 1 giây. Rồi bây giờ hãy nói đến thức ăn. Khi sóng vi-ba ập đến thì nước ở trong thức ăn, những cái phân tử nước nó cũng di chuyển liên tục. Vì sóng vi-ba đảo chiều 2,45 tỷ mỗi giây nên các hạt nước cũng phải xoay tròn lật qua lật lại với tốc độ điên cuồng y hệt như vậy. Đúng hơn là các phân tử nước. Chúng không còn nằm yên nữa, chúng sẽ bắt đầu một vũ điệu vô cùng cuồng nhiệt. Hãy thử làm một hành động như thế này. Áp 2 lòng bàn tay vào nhau, sau đó chà sát chúng thật nhanh và mạnh. Bạn thấy gì? Lòng bàn tay của bạn nóng lên phải không nào? Đó chính là ma sát. Bên trong đĩa thức ăn cũng xảy ra điều y hệt. Hàng tỷ phân tử nước li ti quay cuồng với tốc độ chóng mặt. Chúng va vào nhau, cọ sát vào nhau, xô đẩy các hạt mỡ, hạt đường, hạt tinh bột xung quanh. Sự cọ sát điên cuồng của hàng tỷ cái thứ này đã tạo ra một lượng ma sát khổng lồ. Và ma sát thì sinh ra nhiệt. Nhiệt lượng này được truyền đi khắp đĩa thức ăn. Từ đó, miếng thịt nguội lạnh bỗng trở nên nóng hổi. Bát canh sôi sùng sục từ lúc nào không hay. Hoàn toàn chẳng có ngọn lửa nào cả. Thức ăn nóng lên nhờ chính nước ở bên trong nó tự va vào nhau. Thật tuyệt vời phải không nào? Nhưng tại sao cái bát lại không nóng? Đến đây chắc bạn sẽ thắc mắc. Thức ăn thì bốc hơi, bốc khói. Nhưng tại sao cái bát, cái đĩa thủy tinh hay là cái hộp nhựa đựng thức ăn lại không bị sóng vi-ba làm cho nóng chảy? Câu trả lời rất đơn giản. Bởi vì lò vi sóng chỉ làm nóng nước. Thủy tinh, sứ hay nhựa chuyên dụng không hề chứa nước. Bên trong chúng không có những thanh nam châm nước tí hon. Vì vậy khi sóng vi-ba đi qua cái bát sứ, nó cứ thế xuyên qua như ánh sáng đi qua cửa kính. Sóng vi-ba hoàn toàn ngó lơ cái bát. Nó chỉ tập trung tìm kiếm các hạt nước có trong thức ăn để làm chúng xoay tròn. Thế nhưng đôi khi bạn lấy cái bát ra khỏi lò vẫn thấy bát nóng. Tại sao lại như vậy? Đó không phải là do sóng vi-ba làm nóng bát. Đó là do thức ăn đã quá nóng. Thức ăn nóng hổi đã truyền nhiệt sang cái bát đựng nó. Giống như khi bạn rót nước sôi vào một cái cốc thủy tinh nguội, cốc sẽ từ từ ấm lên. Bát trong lò vi sóng nóng lên cũng theo cách lây lan nhiệt tự nhiên như vậy. Tiếp theo, chúng ta hãy tìm hiểu về nguồn gốc ra đời của cỗ máy kỳ diệu này. Nó đến từ một sự tình cờ cực kỳ thú vị. Vào năm 1945, có một kỹ sư tên là Percy Spencer. Ông này làm việc ở một công ty chuyên chế tạo radar để phục vụ cho quân đội. Hệ thống radar này thì cũng sử dụng sóng vi-ba. Một ngày nọ thì ông Percy đang đứng thử nghiệm một cỗ máy sóng vi-ba khổng lồ. Ông này mới đút tay vào cái túi quần và đột nhiên cảm thấy ướt dính dính. Ông mới lấy tay ra xem. Hóa ra thanh kẹo sô-cô-la ông để quên trong túi quần đã tan chảy hoàn toàn thành nước. Ông Percy này rất ngạc nhiên. Ông không đứng gần một ngọn lửa nào. Quanh ông cũng chẳng có lò sưởi.
Vậy cái gì đã làm chảy thanh kẹo? Ông nghi ngờ chính là luồng sóng V3 vô hình kia. Để chứng minh, ông mang vài hạt ngô đặt gần cỗ máy. Vài phút sau những hạt ngô nổ lốp bốp tung tóe khắp phòng, biến thành bỏng ngô. Tiếp theo, ông thử nghiệm với một quả trứng sống. Quả trứng nóng dần rồi nổ tung trước mặt một người đồng nghiệp đứng cạnh đó. Ông Percy mỉm cười. Ông biết mình vừa phát hiện ra một điều tuyệt vời. Sóng V3 có thể làm chín thức ăn. Từ phát hiện tình cờ đó, công ty của ông đã bắt tay và chế tạo chiếc lò vi sóng đầu tiên trong lịch sử. Chiếc lò đời đầu to bằng cái tủ lạnh, nặng hơn 3 tạ và có giá rất đắt đỏ. Phải mất nhiều năm cải tiến, lò vi sóng với nhỏ gọn và rẻ tiền như một cái hộp xinh xắn trong góc bếp nhà bạn ngày nay. Sau đây, hãy đến với một số thắc mắc phổ biến về lò vi sóng. Lò vi sóng có gây ung thư hay không? Thì rất nhiều người nói rằng họ sợ lò vi sóng. Họ gọi sóng V3 là tia bức xạ và lo lắng nó sẽ gây ung thư, làm hỏng thức ăn hay là biến đổi tế bào. Thì xin khẳng định với các bạn một câu rất ngắn gọn, điều đó hoàn toàn không đúng. Thức ăn nấu bằng lò vi sóng hoàn toàn bình thường, không bị nhiễm phóng xạ, chẳng có bức xạ bức xiếc gì ở đây cả. Nó không hề độc hại, nó chỉ nóng lên nhờ nước bên trong nóng lên mà thôi, cứ yên tâm mà ăn. Thắc mắc tiếp theo, sóng V3 có lọt ra khỏi lò để gây hại hay không? Thì hãy nhìn kỹ vào mặt kính của cửa lò vi sóng. Thì bạn sẽ thấy cái gì? Bạn sẽ thấy một tấm lưới kim loại màu đen với rất nhiều lỗ tròn nhỏ li ti. Tấm lưới đó không phải để trang trí, nó chính là chiếc khiên bảo vệ cực kỳ quan trọng. Sóng V3 có một kích thước nhất định, bước sóng của nó dài khoảng 12 cm. Trong khi đó, các lỗ tròn trên lưới cửa của lò vi sóng chỉ có đường kính khoảng 1 hoặc 2 mm, tức là nhỏ hơn hàng trăm lần. Vì sóng V3 quá to so với cái lỗ nhỏ xíu đó nên chúng không chui lọt qua được. Khi sóng bay đập vào cửa kính, gặp tấm lưới kim loại, chúng sẽ bị dội ngược trở lại bên trong lò để tiếp tục đun nóng thức ăn. Chỉ có ánh sáng đèn ở trong lò có kích thước siêu nhỏ mới chui lọt qua lưới này để bay vào mắt của bạn, giúp bạn nhìn thấy đĩa thức ăn đang quay mà thôi. Bạn đã từng nghe cảnh báo tuyệt đối không cho thìa, dĩa kim loại hay giấy bạc vào lò vi sóng chưa? Tại sao lại có quy tắc nghiêm ngặt như vậy? Hãy nhớ lại, vỏ bên trong lò vi sóng được làm bằng kim loại để phản xạ sóng. Vậy nếu bạn đặt một chiếc bát bằng inox hay một cái thìa nhôm ở giữa lò thì sao? Sóng V3 đập vào chiếc thìa kim loại, nó không thể xuyên qua để làm nóng thức ăn. Nó bị dội ngược lại ngay lập tức, sóng sẽ nảy lung tung khắp nơi. Nhưng đó chưa phải là điều tệ nhất. Sóng V3 thực chất là từ trường điện. Khi nó va đập liên tục vào vật kim loại có góc nhọn, ví dụ như răng của một chiếc dĩa hay là nếp gấp của giấy bạc, nó sẽ ép các hạt electron trong kim loại chạy dồn về các đầu nhọn đó. Và điện dồn quá nhiều vào mũi nhọn thì sẽ phóng ra tia lửa điện. Tia lửa điện này sèn sẹt chớp sáng, y như là cái tia chớp ở trời mưa. Tia này rất nóng, nó có thể làm cháy giấy bao bì, làm nứt đĩa thủy tinh, thậm chí gây hỏa hoạn và làm hỏng toàn bộ ống sinh sóng của lò. Vì vậy, vì sự an toàn của ngôi nhà, hãy luôn nhớ rằng kim loại và lò vi sóng là những kẻ thù không đội trời chung. Ngoài kim loại còn vài thứ bạn không nên cho vào lò vi sóng. Mình sẽ giải thích lý do ngắn gọn như thế này. Đầu tiên là quả trứng còn nguyên vỏ. Sóng V3 làm nước nóng bên trong quả trứng cực nhanh. Nước biến thành hơi nước bành trướng ra nhưng lại bị mắc kẹt trong lớp vỏ cứng. Áp suất tăng lên và bùm, quả trứng sẽ nổ tung, văng tung tóe khắp lò. Việc dọn dẹp sau đó thực sự là một cơn ác mộng. Ngay cả trứng luộc bóc vỏ rồi cũng có thể phát nổ. Tốt nhất là đừng có cho trứng vào lò vi sóng. Thứ hai đấy là ớt khô hoặc là ớt cay. Ớt thì không có nhiều nước để mà nấu chín, nhưng hơi nóng từ lò sẽ làm hợp chất cay xè, chúng ta gọi là capsaicin bốc hơi. Khi bạn mở cửa lò, hơi cay ập thẳng vào mặt, nó sẽ làm mắt bạn cay hoặc là bạn sẽ ho sặc sụa, không khác gì bị xịt bình hơi cay chống bạo động. Tiếp đó là các loại hộp xốp đồ nhựa dùng một lần. Không phải loại nhựa nào cũng cho vào lò được. Nhựa mỏng hay hộp xốp đựng cơm ngoài hàng khi gặp nhiệt độ cao từ thức ăn sẽ bị sun lại và chảy nhão ra. Chất độc từ nhựa sẽ chảy ra ngấm thẳng vào món ăn của bạn. Hãy chỉ dùng hộp nhựa có chữ là microwave safe, tức là an toàn cho lò vi sóng thôi. Và cuối cùng là quả nho. Nếu bạn cắt đôi một quả nho nhưng để dính lại một chút vỏ ở giữa rồi cho vào lò vi sóng, nó có thể tạo ra quả cầu lửa plasma sáng lóa. Hiện tượng này rất đẹp mắt nhưng cũng có thể làm cháy cái lò của bạn. Đừng dại dột thử ở nhà. Vâng, cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.